Trọc trọc công dung ôn đấy bà mua đi công dung ôn này đại Việt Đai mưa tàu ai giờ vào mưa nó rồi chị tháp vườn anh tháp bia mùi mồ tháp bia muột rốt bạt thì nhé đánh chắp hết chứ cùng dung ôn điện cùng dung ôn bay đến mà cùng dung ôn nữa hay vào mua đi chứ ngon mà cái đấy là mua nên mình ngon cái phô à em mua xong mua mót về đi rồi đừng nói không chi chứ này nhâm mua xong mua mót về nhâm này rồi à đi mua ảnh mà nhâm coi nhâm mình nhâm biết à mày nhâm mới biết cái gì là hả nhâm ơi mày nhâm biết à chụp là lo về nhâm non thiệt về nhâm non thiệt nhâm ơi nhâm ơi về này nhâm nhâm ơi để chờ nhâm tam cầm chi bỏ nhâm tập ba nè lên vào đánh ba thọt vào đánh ba nè lên này khối tiệt tôi quay chặt này khối thì ập cô một phê này lên đi tập ba nè lên đi tập này yeah